Đây là một bệnh nhân mà bị lâm sàng là có đau hạ xương phải. Alors, on revient en haut. Ouais, voilà, exactement, pour revoir la vésicule aussi. Alors, ce patient, il a des douleurs de l'hypochondre droit. Sur l'échographie, les parois vésiculaires sont épaisses et il a vraiment une douleur quand on passe sur la vésicule biliaire. Donc, c'est le signe de Murphy. Donc, ce patient, on décide de lui enlever la vésicule biliaire. Như vậy thì bệnh nhân này là lâm sàng là có đau hạ xương phải. Trên siêu âm thì bệnh nhân có hình ảnh là thanh tuổi mật và trên siêu âm nó rất là dày, và khi mà mình dùng đầu dò để mà đè ép vào cái vùng tuổi mật ở trên siêu âm mình thấy thì bệnh nhân rất là đau, tức là nó có dấu hiệu là sonomorphy dương tính. Et donc le patient va au bloc pour la cholécystectomie, mais par contre, pendant le bloc opératoire, le chirurgien m'appelle pour me demander, me parler de la lésion hépatique, parce qu'il y a une lésion hépatique qui, pour lui, ne ressemble pas à un kyste. Alors, est-ce qu'on peut revoir un peu en haut, Dan? Le chirurgien a regardé le scanner. Non, il l'avait pas vu au scanner et pendant qu'il opère le patient, il voit un kyste un peu bizarre dans le foie. D'accord. Như vậy là bệnh nhân này là trên hình ảnh siêu âm mà có cái hình ảnh là thanh tuổi mật rất là dày và có hình ảnh kèm hình ảnh sỏi nữa. Thì bệnh nhân được chuyển lên khu mổ để mà phẫu thuật cắt tuổi mật do viêm tuổi mật do sỏi. Nhưng mà trong quá trình phẫu thuật thì phẫu thuật viên đã gọi điện cho bác sĩ chẩn đoán nặng lên để hỏi, tại vì là ngoài cái tuổi mật mà nó bị viêm thì họ thấy là cái cấu trúc dạng nang vùng gan ở đây nó không như là một cái nang đơn thuần bình thường hay gặp. Est-ce que pour vous c'est un kyste normal? Như vậy theo các anh chị cái nang này là nang bình thường hay là có gì đặc biệt? Tu peux mettre une densité, s'il te plaît, Tan, dans le kyste? Oui. Mọi người thấy cái nang này tỷ trọng trung bình nó là 24 Housefield. Một cái nang bình thường, nang điển hình, nang không điển hình, hay là u dạng nang, hay là nang gì? Anh chị có ý kiến gì? Normalement, la densité d'un kyste simple du foie, elle est située entre combien et combien? Thì Nicola hỏi là một cái cấu trúc dạng nang mà điển hình bình thường ở trong gan thì tỷ trọng của nó sẽ là từ bao nhiêu đến bao nhiêu? Chắc là phải gọi hỏi thôi. Cho em xem cái này. Dũng có Dũng không? Typique ou non typique? Như vậy cái câu hỏi ở đây là một cái nang bình thường là tỷ trọng từ bao nhiêu đến bao nhiêu, và đối với cái nang này tỷ trọng 24, như vậy là điển hình hay là không điển hình? Donc, la densité d'un kyste normal, d'un kyste hépatique
classique, elle est située entre 0 et 10 unités Hounsfield. Et là, on voit déjà que la densité, elle est bien plus élevée. Ça, c'est un cas, Dr. T déjà réponse, c'est un cas atypique. Bien sûr, c'est atypique. Avec la calcification dans la paroi. Exactement. Les calcifications dans la paroi, ça, c'est pas typique. La présence d'une densité un peu élevée, c'est pas typique. Et aussi la topographie, elle est un petit peu bizarre, cette topographie hépatique, non? Quel segment, vous savez, dans quel segment on est là? Như vậy câu hỏi đấy là các anh chị thấy cái cấu trúc dàn nang này là đang ở hạ phân thùy mấy gan? Alors, quelles sont les atypies en fait de ce dossier? C'est un kyste unique situé à la jonction des segments 3 et surtout 4 qui présente des calcifications pariétales, qui est un petit peu protrusif voilà, des calcifications pariétales. Alors, qu'est-ce qu'on peut faire en fait pour aller un peu plus loin dans le diagnostic? Như vậy mọi người không ai trả lời hết nên là Nicola đã tự trả lời và tự tóm tắt lại đặc điểm hình ảnh của cái cấu trúc dạng nang này, tức là một cái cấu trúc nang mà định vị ở vùng chuyển tiếp của hạ phân thùy 3 và hạ phân thùy 4. Tỷ trọng dịch trong nang là hơi cao hơn so với mức bình thường, vì đó tỷ trọng là 23 Hounsfield và nó có vôi hóa thành nang. Cái nang này nó phát triển nó hơi đẩy phồng, cái phát triển hơi lồi ra ngoài ở đây cho nó không lọt mò theo cái bờ gan. Như vậy thì cái câu hỏi tiếp theo đấy là mình có thể làm gì để mà xa hơn, để chẩn đoán được cụ thể hơn đây là cái nang gì, là mình có thể làm gì? Donc, quand le chirurgien m'appelle, je lui demande de faire, je lui dis effectivement que c'est pas typique de quoi que ce soit, et je lui dis je lui demande de faire une IRM. Donc, est-ce qu'on peut regarder l'IRM qui a été faite? Như vậy thì mình quay lại cái bối cảnh là khi mà phẫu thuật viên họ gọi bác sĩ chẩn đoán nặng để hỏi về cái nang mà họ thấy bằng mắt thường trực tiếp trong lúc mổ nó không giống bình thường như vậy và họ muốn biết đó là cái gì, cho nên là sau khi mổ xong thì ca này là được chuyển sang là chụp thêm MRI. Bây giờ mình sẽ xem hình ảnh MRI. Alors ça, c'est l'axial T2. Alors on peut voir alors la vésicule a été enlevée, hein, on voit bien que la vésicule, elle n'est plus là. Như vậy là cái MRI này được chụp sau khi mà bệnh nhân đã được mổ cắt túi mật, cho nên là mình thấy là cái nang nó vẫn còn đấy, nhưng mà túi mật thì bệnh nhân không còn nữa, đã mổ. Et donc on voit maintenant la structure qui nous embête. Hein. Non, excuse-moi. Vas-y, tu dis quoi? Donc la vésicule, elle a disparu et maintenant on voit la structure qui nous intéresse. La structure, est-ce qu'elle présente un signal liquidien typique? Như vậy thì trên hình ảnh MRI đây là chuỗi xung T2 á, thì các anh chị thấy là cái tín hiệu của cái cấu trúc dạng nang mà mình đã thấy ở trên CT đó, thì tín hiệu đấy nó thể hiện cái tín hiệu của gì? Dịch hay là không dịch, dịch hay đặc hay hỗn hợp hay là gì? Mời Kim trả lời. Kim cao học 2. Dạ thưa chị, là em thấy là không ở đây là đặc không có tín hiệu dịch ở trên chỗ T2. Rồi dịch
J'appelais mon père, elle a dit que c'est le signal tissulaire parce que c'est pas hyper signal liquidien de type liquidien. Exactement, donc elle a dit signal tissulaire. Oui. Non, c'est un signal qui est pas du tout liquidien là, hein, c'est clair, c'est pas du liquide, c'est pas hyper T2 liquidien. Maintenant, c'est un signal qui est hétérogène, plutôt en hyposignal, mais le fait que ça soit tissulaire, c'est pas sur enfin, on peut pas dire que ça soit tissulaire, hein. Et c'est un signal hétérogène. Oui. Như vậy thì rõ ràng mình thấy là tín hiệu trên T2 của cái cấu trúc này nó không phải là tín hiệu điển hình của dịch, giống như là dịch não tủy mình thấy nó rất là trắng ở đây, thì tín hiệu cái này nó không đồng nhất và nó nghiêng về là hơi giảm tín hiệu. Tuy nhiên mình không thể dựa trên cái này, trên cái T2 và cái tín hiệu như vậy để mà mình nói được nó là cấu trúc dạng đặc, mà rõ ràng trên CT mình cũng đã thấy nó không đặc rồi. Est-ce qu'on peut voir l'axial T2 fat? Bây giờ mình sẽ xem là Ouais. T2 phát sát. Ouais, un peu en haut, ouais, un peu en haut. Axial T2 fat, ouais. Voilà. Đây là chữ sung T2 xóa mở. Ok. Le coronal T2. Đây là T2 coronal. Ok. Maintenant, on va prendre l'axial T1 sans Gado. Bây giờ mình sẽ xem T1. Ouais, le sang, Dix 100, ouais. Ouais. T1. Ça, c'est une IRM 3 Tesla. Và cái bệnh nhân này là được chụp trên một cái máy là cộng hưởng từ 3 Tesla. Donc, qu'est-ce que vous pensez de cette structure? Est-ce que elle a un signal liquidien sur les séquences T2 et T1? Như vậy thì cái câu hỏi đặt ra cho các anh chị là dựa trên cái T1 và T2 thường, T2 xóa mở như vậy thì cái bản chất của cái cấu trúc này là gì? Nang hay là đặc hay hỗn hợp hay là gì? Mời Hưng nội thứ ba. Hưng ơi, cho ý kiến. Ah ouais, ça c'est très très bien là. J'ai une très bonne réponse là, hein. Très très bonne réponse. Effectivement, c'est un kyste riche en protéines, tout à fait. C'est exactement ça. Parce que on voit bien que c'est pas un signal liquidien typique, et on voit que le kyste, enfin la structure, elle est en hypersignal, discret hypersignal T1 sur le sans injection. Như vậy thì Hưng hồi trụ ba không trả lời, nhưng mà trên cái chat thì đã có một số câu trả lời, giống như là câu trả lời của Thùy Linh là trả lời là đây là một cái cấu trúc dạng nang nhưng mà giàu protein. Minh Thi cũng nghĩ đến là tổn thương dạng nang, nhưng mà cái dịch này không phải là dịch trống bình thường mà dạng dịch đặc hỗn hợp, thì Nicola cũng còn đồng ý về cái câu trả lời đó, là tại vì trên T1 giảm tín hiệu bình thường mà nó hơi tăng tín hiệu không đồng nhất kín đáo ở trên T1, và trên T2 nó không tăng tín hiệu mạnh giống như dịch mà nó tăng nhẹ vừa phải. Như vậy thì nó tương ứng với lại là cái tổn thương dạng nang mà giàu protein, cái dịch của nó dạng giàu protein, không phải nang điển hình. Est-ce qu'on peut voir le Dixon 80 secondes à la place du T2 et voir les. Je ne sais pas si tu peux faire des soustractions éventuellement. Ça, je ne sais pas si tu peux faire. Entre le 100 et le 80 secondes, tu vois. J'ai pas essayé, je sais pas faire. D'accord. Alors, tu peux dire que donc ça c'est la phase artérielle à gauche.
Oui. C'est la phase à droite. Donc, il y a une structure qui est en hypersignal T1 spontané, discret hypersignal T1 spontané. Comment on peut savoir si il y a une prise de contraste sur les séquences injectées? Như vậy á, thì đây là cái hình ảnh là chuỗi súng T1 sau tiêm xóa mở thì động mạch, và đây là T1 sau tiêm xóa mở thì tĩnh mạch. Và do cái cấu trúc này á, bản thân của nó đã tăng tín hiệu nhẹ trên T1 ở thi trước tiêm rồi, cho nên câu hỏi đặt ra của Nicola đó là khi mà nó đã tăng tín hiệu tự nhiên trên T1 trước tiêm thì làm sao để mình biết là sau khi tiêm nếu mà nó tăng á, thì là tăng do nó ngấm thuốc hay là tăng do tự nhiên nó đã tăng sẵn rồi. Mais le Dixon de sang à gauche enfin ouais, un peu en bas, voilà ça. Mais ça à côté, voilà exactement, parfait. Comment on peut savoir s'il y a une prise de contraste entre les deux? Đó. Ouais. Thì đây là T1 xóa mờ trước tiêm, mình thấy là nó đã hơi tăng nhẹ rồi, và đây là T1 xóa mờ sau tiêm. Đó. Thì làm sao mình biết là sau khi tiêm nó còn ngấm hay là không ngấm? Ah, tout à fait. Alors effectivement, comme la lésion elle est en discret hypersignal T1, la question est de savoir est-ce qu'il y a une prise de contraste. Et donc, pour savoir s'il y a une prise de contraste, ce qui est très important, c'est de faire des séquences de soustraction. Donc, quand vous avez une lésion qui est spontanément en hypersignal T1, le réflexe absolu à avoir, c'est de faire des séquences de soustraction. Ça, c'est extrêmement important. Extrêmement important. Như vậy thì câu trả lời đó là của mình thì là hoàn toàn chính xác, tức là mình phải dùng súng cái kỹ thuật đó là xóa nền, tức là đây là hình T1 trước tiêm xóa mờ, đây là hình T1 sau tiêm xóa mờ, thì mình lấy hình này mình chồng lên nhau thì cái máy vi tính nó sẽ tự động xóa nền đi, và nó chỉ hiển thị ra tất cả những cái gì mà có ngấm thuốc sau tiêm thì nó buồn nổi bật lên, ví dụ là mạch máu hay là các cái phần ngấm thuốc của nó thì nó sẽ hiện lên. Cái phần mềm này hình như cũng làm được nhưng mà em chưa thử nữa. Donc, là, je pense que tu sais pas le faire, mais ce que je peux vous dire, c'est que quand j'ai fait les soustractions, il n'y a pas de prise de contraste du kyste. Và Nikolai nói là khi mà Nikolai thử làm xóa nền đó thì nó hiện thì rõ là cái cấu trúc này nó không có ngấm thuốc sau khi tiêm. Donc, l'absence de rehaussement, l'absence de rehaussement, donc c'est là pour le compte, on est plutôt dans la gamme des lésions kystiques et non pas tissulaires, hein, puisqu'il n'y a pas de prise de contraste. Donc, on est plutôt dans la gamme des kystes. C'est un kyste qui est un contenu hyperprotéique, qui est localisé dans le segment, on va dire 4, topographie antérieure, décalcification pariétale. Est-ce que vous avez une idée? Tóm tắt lại là cái cấu trúc tổn thương ở gan này nó nằm ở hạ phân thùy 4, nó có đặc điểm là bản chất là dạng nang nhưng mà dịch đặc do protein, do nó tăng tín hiệu trên T1 và giảm tín hiệu không phải dạng dịch ở trên T2, và nó không ngấm thuốc sau tiêm, nằm ở hạ phân thùy 4. Như vậy thì tất cả tổng hợp tất cả những cái đặc điểm này thì sẽ làm cho các anh chị gợi ý đến cái chẩn đoán gì? C'est facile, ça, non? Est-ce que ta fille a une réponse? Il y a quelqu'un qui a une réponse? Elle a dit silly. Ah, c'est ça. Exactement. Donc, c'est un kyste à revêtement cilié. Thùy Linh đã trả lời một cách kín đáo, nhưng mà chính xác đó là cái nang này là cái nang gọi là cái nang không biết dịch gì, nhưng mà nó là cái nang tồn dư của cái bẩm sinh, một cái nang còn sót lại của cái phôi thai. Alors, je vois là des bonnes. Il y a aussi des bonnes réponses.
le cystadénome biliaire, ça peut aussi donner cet aspect-là. Mais par contre, ce qui est assez caractéristique du kyste à revêtement cilié, c'est la topographie vraiment du segment 4 antérieur, unique. Ça, c'est tout à fait caractéristique d'un kyste à revêtement cilié. Thì Nicola nói là cái câu trả lời của bằng Hưng nội trú là nghĩ đến là cystadenoma mật á, thì cũng có thể, nhưng mà cái cấu trúc dạng nang này nó đặc biệt hơn do cái vị trí của nó là cái vị trí ở hạ phân thủy 4 kèm theo là vối hóa, kèm theo là những cái đặc tính về tín hiệu là giàu protein như vậy, thì nó điển hình cho một cái chẩn đoán nang khác, đó là cái nang mà dạng nhung mao lông mao còn tồn dư cái vôi thai hơn là so với lại adenoma mật. Alors, est-ce qu'on peut mettre le cours du coup? J'avais fait un petit diapo. Pardon? J'avais fait un petit diapo en PDF. J'avais fait un petit PDF en plus. Tu peux partager ton écran? Tu veux que... Ouais, je l'avais envoyé tout à l'heure, le cas, le PDF. Mais sinon, je peux essayer de partager mon écran, mais... Par email? Oui, j'ai fait. 2 secondes. Chị dịch giùm em thì em có em ra cấp cứu. Voilà, alors, là c'est un autre cas, effectivement. Nodule du segment 4, isolé, topographie antérieure. Donc voilà. Ça, Và như vậy đấy các anh chị sẽ thấy là mình có một cái trường hợp khác chứ không phải là ca lúc nãy. Bệnh nhân nữ 55 tuổi thì các anh chị thấy có một cái cấu trúc khu trú, một tổn thương khu trú ở gan, nó nằm ở phía trước, ở hạ phân thủy 4 ở phía trước. Donc si on fait la diapositive suivante. Donc vous voyez toujours cet aspect. Alors là, il y a en plus il y a un aspect un petit peu de nodule dans nodule, mais c'est la composition hyperprotéique en hypersignal T1 spontané. C'est aussi tout à fait évocateur là du diagnostic. Non, pardon, je suis un peu perdue. Non. On voit la composante, en fait, la composition en hypersignal T1 spontané, une lésion qui n'est pas franchement en hypersignal T2 liquidien, hein, c'est clair, mais par contre, qui ne se rehausse pas du tout sur la phase après Gado. D'accord. Tức là các anh chị thấy rằng đây có một cái tổn thương mà có một cái phần có hơi tăng tín hiệu ở trên chuỗi xuống T1, nó không thực sự là tăng tín hiệu hoàn toàn ở đông nhất ở trên T2, và trên cái T1 phát sát này nó cũng thấy xóa mỡ thì nó cũng không giảm đi đáng kể. Và một điều đặc biệt đó là trên cái T1 phát sát mà sau tiêm thì thấy nó hoàn toàn không có ngấm thuốc ở cái phần này. Donc la diapositive suivante. Alors, encore un petit peu celle d'après. Donc, effectivement, les diagnostics qui avaient été évoqués, c'est le kyste biliaire, enfin, qui est appelé kyste biliaire, mais c'est pas du tout, il n'y a pas de bile, mais c'est un kyste qui est hémorragique, éventuellement un kyste hydatique, pourquoi pas, un cystadénome biliaire, pourquoi pas, mais la topographie donc, du segment 4, topographie antérieure, elle est très, très, très évocatrice d'un kyste à revêtement cilié. Và như vậy thì các anh chị thấy là cái vị trí, cái hình dạng, cái hình thái của tổn thương thì mình có thể nghĩ đến là một cái nang đường mật biến chứng, hoặc là một cái nang sán, hoặc là một cái áp xe, có thể là một cái u tuyến giang nang của đường mật, cũng có thể là một cái ung thư. Rất nhiều trường hợp có thể gặp. Tuy nhiên ở trong trường hợp mà một cái nang ở vị trí của hạ phân thủy 4 mà nó xích ra phía trước như vậy á,
thì thường là được là một cái yếu tố mà nó giúp người ta nghĩ nhiều đến cái hình ảnh quyền năng, cái tồn dư ở thời kỳ phá thai. Donc, si on voit la diapositive suivante. Donc, le kyste à revêtement cilié, c'est une lésion qui est bénigne et qui est une structure qui est embryologique et qui provient de l'intestin primitif antérieur et qui se développe dans le foie et classiquement dans le segment 4. Và như vậy thì các anh chị thấy cái hình ảnh đại thể như thế thì đây là một cái tổn thương mà một cái cấu trúc dần nang tức là đây là một cái tổn thương lành tính hoàn toàn. Và trong cái thời kỳ bào thai nó còn lại cái dạng di tích, nhưng mà sau đó thì nó cũng giống như được tái lập lại á, nó tăng cái kích thước lên thì nó thường nó nằm ở ngay vị trí của hạt thứ 4 của gan, nó rất là điển hình ở vị trí đó. Alors, ce qui est un peu étonnant, c'est que c'est effectivement c'est constitué d'un épithélium constitué de cellules un petit peu comparables à celui des bronches au niveau pulmonaire. Donc c'est un petit peu étonnant. C'est une structure embryologique totalement totalement atypique dans le foie. Và như vậy thì cái phần này á, cái cấu trúc này là một cái cấu trúc nó mang cái tính chất phối hợp á, mà nó gần như là còn tồn tại các cái cấu trúc của phối hợp. Thì về mặt hình ảnh á, nó cũng khác, và tức là về cái bản chất thành phần á, nó khi người ta tìm ra thì cũng có một vài tế bào cái dạng như của phế quản á, và một số cái cấu trúc khác. Thì như vậy là nó tức là nó nằm, đặc biệt là nó nằm ở trong gan, nhưng mà thực chất là nó bản chất về mô học của nó thì nó có phân phối thai học của tế bào phế quản và một số cái cấu trúc khác nữa. Donc en fait, ces kystes, ils peuvent être révélés par des douleurs, mais très honnêtement, dans mon expérience, à chaque fois, c'était des découvertes un petit peu par hasard, un peu fortuites, et on tombait dessus lors d'une cholécystite ou à l'occasion d'un scanner abdominal, et ça n'avait souvent rien à voir avec la symptomatologie douloureuse. Và như vậy thì thường á, là thỉnh thoảng thì những trường hợp cái nang như thế này nó có thể là gây đau và làm cho mình chú ý, nhưng mà gần như trong phần lớn các trường hợp á, là đây là một cái cấu trúc dạng nang mà được phát hiện tình cờ trong một cái bối cảnh của viêm túi mật cấp hoặc là bệnh lý gan hoặc là cái gì đó mà chúng ta tình cờ phát hiện cái cấu trúc này. Donc si on suit la diapositive d'après. Donc on voit effectivement que l'origine de cette lésion se situe au moment du développement de l'intestin primitif antérieur, et c'est un bourgeon qui migre de façon anormale, un bourgeon bronchiolaire, donc vraiment des structures bronchiques, qui migre de façon anormale vers le péritoine et qui vient se situer au niveau hépatique. Và đây ví dụ như theo cái hình mô phối học này á, các anh chị thấy là cái giai đoạn này tức là một cái phần của một nhóm tế bào của phế quản, cái mầm của tế bào phế quản ở trên này, nó vì một lý do gì đó không biết, nó di chuyển về cái phía của cái phúc mạc, tức là về phía phúc mạc, xong sau đó là nó di trú và nó làm đóng cái vị trí ngay tại cái chỗ của gan. Il y a quelque chose qui est aussi qui est assez important, c'est le caractère hyperprotéique. C'est souvent relié à une lésion d'origine embryologique. Quand vous avez quelque chose qui est en hypersignal T1, il faut toujours avoir dans un coin de la tête une possibilité d'une lésion d'origine embryologique. Và các anh chị thấy rằng là với các tổn thương mà nó có nguồn gốc mà mô học phối hợp á, thì nó có cái chút gì đó là nó tăng tỷ lệ tăng cái nồng độ protein ở trong cái cấu trúc đó. Chính vì vậy là khi các anh chị có một cái tổn thương ở bất kỳ chỗ nào mà nếu nó có tăng tín hiệu trên T1, tức là mình có quyền nghĩ đến một cái cấu trúc gì đó mà nó có nguồn gốc phối hợp và nó cho cái hình ảnh của giao protein.
Donc, on peut voir la diapositive suivante. Juste effectivement dans les diagnostics différentiels, toujours discuter le kyste hépatique compliqué, notamment le kyste hémorragique, un kyste hydatique éventuellement, un cystadénome biliaire, pourquoi pas, ou éventuellement des métastases kystiques. Ça fait partie de la gamme des diagnostics à évoquer devant une tumeur kystique. Và như vậy thì đây cái slide này để hướng chúng ta đến các cái chẩn đoán phân biệt. Đương nhiên mình có thể hướng đến một cái nang đường mật biến chứng hoặc là xuất huyết, hoặc là một cái nang sán, cũng có thể là một cái di căn dạng nang vân vân. Tức là nhiều cái trường hợp chúng ta có thể đặt ra để mà chẩn đoán phân biệt trong cái bối cảnh này. Alors, si on voit la diapositive suivante. Hop. Donc, c'est souvent effectivement donc le kyste à revêtement cilié, souvent il mesure moins de 5 cm. La concentration hyperprotéique, éventuellement des calcifications pariétales, c'est le cas de notre dossier. Par contre, le risque quand même, c'est potentiellement un risque de dégénérescence. Donc, il faut quand même les enlever, ces lésions. D'accord. Tức là ở đây các anh chị thấy có một số điểm là khá là điển hình của khá là dễ nhận ra cái cấu trúc này. Tức là ngoài cái hạ phân thủy 4 ra thì thường là kích thước của nó là dưới 5 cm, có thể là lớn hơn nhưng mà ít. Và cái vối hóa ở trên thân của cái cấu trúc dạng nang này thì giống như trường hợp cái ca của mình đang có, đó là vối hóa thành nang. Thì các cái tổn thương này nó có một cái tỷ lệ thoái triển, cái tỷ lệ mà nó diễn tiến thành ung thư á, mặc dù rất là ít nhưng mà nó có cái tỷ lệ đó. Thành ra là người ta vẫn khuyên là mình mổ cắt cái nang này đi. Et donc, pour terminer, donc c'est la dernière diapo. Donc, toujours penser à un kyste à revêtement cilié devant une structure kystique du segment 4 avec un contenu hyperprotéique. Voilà. Và như vậy thì các anh chị để mà kết thúc lại cái bài này thì các anh chị thấy rằng là với một cái cấu trúc dạng nang ở hạ phân thủy 4 và có các cái đặc điểm như là thầy vừa nói lúc nãy á, thì mình nghĩ đến một cái nang tồn dư của cái phần phối học. Les diagnostics différentiels, le kyste hépatique remanié, le cystadénome, éventuellement le kyste hydatique et la métastase kystique. Và như vậy thì 4 cái chẩn đoán phân biệt mà chúng ta hay cần phải để ý đó là các cái nang mật xuất huyết, cái u tuyến dạng nang của đường mật, hoặc là cái nang sán và cái nang của di căn dạng nang thì chúng ta cần phải đưa ra để chẩn đoán phân biệt. Mais je répète que le diagnostic, l'argument extrêmement important dans ce dossier, c'est la topographie du segment 4, la partie antérieure du segment 4, avec un aspect un peu protrusif en dehors du foie. Ça, c'est extrêmement évocateur du diagnostic et ça doit vous faire vraiment penser à un kyste à revêtement cilié. Và như vậy thì các anh chị thấy rằng có một cái điểm mà rất là lưu ý để cho chúng ta là định hướng tới cái này, đó là cái vị trí của cái tổn thương nó nằm ở hạ phân thủy 4 và cái cấu trúc dạng nang này nó hơi làm đẩy lôi cái bờ gan ra ngoài. Thì như vậy là đó là một cái yếu tố mà thực sự rất là gợi ý cho chúng ta chẩn đoán cái nang này. Et donc c'est pas un kyste bénin parce que c'est pas un kyste qu'il faut négliger parce qu'il y a des risques de dégénérescence et donc il faut en parler au chirurgien pour qu'il puisse l'enlever. Và như vậy thì đây là một cái nang mà nó không hoàn toàn là một cái nang lành tính, nó có thể là thoái hóa theo cái hướng là cái carcinoma của biểu mô. Chính vì vậy là chúng ta cần phải đặt vấn đề với phẫu thuật viên để lấy nó ra càng sớm càng tốt. Voilà. Est-ce que vous avez des questions sur ce dossier? Merci beaucoup. Tức là thầy vừa trình bày xong cái phần của bài giảng và cũng như các cái ca lâm sàng.
thì các anh chị em có cái câu hỏi gì thì đặt câu hỏi để thầy có thể trả lời. Quelle belle maison. C'est à la maison. Oui, oui, là c'est, oui, C'est vraiment belle. Tức là anh chị em đặt câu hỏi đi. c'est la montagne derrière. Oui, oui, superbe. La belle C'est vue, génial. la belle vue. Ouais, La belle vue, c'est toi. très très belle. Il fait un peu moins chaud que chez vous, hein. Mais bon, j'ai mis le. La question, c'était dans le cas tout à l'heure avec le kiss revêtement. Mais pourquoi dans le cas, elle a déjà cystectomie, mais une vue le kiss dans le foie, mais elle n'a pas l'enlever en même temps. Effectivement, c'est une bonne question. En fait, alors, c'est pas moi qui avais vu le dossier initialement. Ce kyste, en fait, avait été décrit comme un kyste simple. Alors qu'en fait, quand on regarde le scanner attentivement, on se rend compte que c'est pas un kyste simple. Il y a des calcifications pariétales, la topographie, le caractère dense. Donc tout ça, c'est atypique, mais ça avait été décrit comme typique. Donc il y avait une erreur en fait du radiologue qui avait pas décrit le kyste convenablement. Donc le chirurgien avait regardé rapidement les images, il s'en était pas inquiété. Et quand il a vu pendant l'opération, il était surpris et il voulait pas éventuellement passer à côté d'autres diagnostics comme le kyste hydatique par exemple. Et donc avant de l'opérer, il m'a demandé en fait mon avis. Et effectivement, moi, donc pendant qu'il était en train d'opérer, j'ai regardé les images et du coup, je lui ai dit effectivement, c'est atypique. Je pense qu'il faut il faut pas le toucher. Il faut faire une IRM. Comme ça, on pourra te dire exactement si c'est un kyste adénome, si c'est un kyste éventuellement hémorragique. Mais en tout cas, il faut pas faire de. Moi, je lui ai dit de pas le toucher avant d'avoir une IRM. Et en fait, sur l'IRM était typique et donc elle a été opérée secondairement. Và như vậy thì trong trường hợp này thầy nói rằng là cái cá này không phải là thầy là người đầu tiên đọc cái cá này, thành ra là hơi bị động một chút, bởi vì là khi những tức là với hình ảnh mà bây giờ bên hồi của mình nhìn lại á thì rõ ràng là đó là một cái nang không điển hình, nhưng mà nó có một cái lỗi của bác sĩ chẩn đoán ảnh trong trường hợp này là ngay đầu tiên là đã đọc nó như một cái nang điển hình ở gan. Chính vì vậy là bệnh nhân được chuyển mổ với cái chẩn đoán là viêm túi mật cấp mà không nghĩ gì tới cái chuyện là một cái nang bất thường ở gan hết. Và trong cái quá trình mổ á, thì khi bác sĩ phẫu thuật viên ngoài tiêu hóa phát hiện ra là cái nang đó nó bất thường thì mới gọi và báo cho bên chẩn đoán ảnh. Thì do nó không thực sự, nó hơi bất ngờ trong cái tình huống như vậy, cho nên là họ mới quyết định là để chụp MRI để đánh giá thêm, sau đó mới mổ thứ hai. Thì đó là cái lỗi của mình trong cái quá trình mà chẩn đoán. Est-ce que vous avez d'autres questions? Các anh chị có câu hỏi gì không ạ? Các anh chị nếu muốn có câu hỏi thì mời camera lên để chào nhau một tiếng. Ui giờ có câu hỏi rất là dài, để hai sẽ đọc cái này nè. Bác sĩ Tráng có đọc không? Bác sĩ Tráng ơi. Dạ Em xử cái câu like đặt cho chị với. Nico, il a une question à propos de l'IRAD. Pour le critère de washout, il faut comparer le washout du tumeur entre le temps artériel. Attends, je dois comprendre la question.
Ok, donc il a une question quand tu fais une scanner ou une IRM hépatique sur une sérotique, tu as une lésion focale et donc, tu as le temps sanguin, le temps artériel, le temps portal. Donc, pour dire, la lésion a présence le washout, tu vas comparer la densité entre le temps portal et le temps artériel, où c'est le temps portal et le parenchyme hépatique adjacent au temps portal aussi. Tu comprends? Donc en fait, la question c'est sur les carcinomes hépatocellulaires, hein, si j'ai bien compris. C'est pour appliquer les critères de l'IRAD, wash-out ou non wash-out. Alors, ce qui est important effectivement, c'est d'avoir les 3 phases, hein, donc le sans injection, la phase artérielle et la phase portale. Le wash-in, c'est quand il y a une prise de contraste entre la phase sans injection et la phase artérielle. Oui. Ça, c'est wash-in. D'accord. Nicola nhắc lại là trước khi mình nói cái wash out thì mình nói cái wash in ạ. Nhiều khi mình ít nghe cái từ wash in có nghĩa là cái tổn thương hoàn cấm thuộc và thi đồng. Et le wash-out, c'est quand il y a une diminution de la densité ou de l'intensité sur l'IRM entre la phase portale et la phase sans injection. De la lésion, pas comparé avec de la lésion. La question c'est, en fait, la lésion, on la compare toujours avec le parenchyme adjacent. Oui. Donc c'est pas, on compare pas la densité de la lésion entre les temps, mais c'est toujours comparer la lésion avec le parenchyme adjacent. Toujours. En fait, c'est ce qu'on appelle, quand un nodule, on dit qu'il est déportalisé. Ça veut dire qu'en fait, il n'y a plus de rehaussement au temps portal du nodule. Le rehaussement, il est uniquement artériel. Et à ce moment-là, en fait, le nodule, il est hypovasculaire par rapport au reste du parenchyme. C'est toujours une comparaison par rapport au reste du parenchyme. Như vậy thì cái câu hỏi của Hành muốn hỏi là khi mà mình đánh giá là thải thuộc thì mình sẽ đo cái tỷ trọng của cái tổn thương đó trên các thi là không thuộc động mạch tĩnh mạch, rồi mình nói giữa tĩnh mạch động mạch mình nói là thải thuộc, hay là mình đang phải so sánh giữa cái tổn thương đó với cái nhu mô gan nền. Thì Nicola trả lời là luôn luôn là mình so sánh, mình đánh giá cái wash in hay là cái wash out của tổn thương là phải là so sánh cái tổn thương đó với cái nhu mô gan nền trên cùng một cái thi chụp đó. Tức là nếu mình muốn nói là wash in tổn thương đó nó sẽ ngấm mạnh hơn nhu mô gan kể cận ở cùng thi động mạch, còn mình wash out là cái tổn thương nhu mô gan đó nó sẽ thải thuộc nhanh hơn cái nhu mô gan nền tương ứng ở cùng thời điểm là khi tĩnh mạch. Một cái tổn thương mà người ta gọi là mất tưới máu tĩnh mạch cửa đi. Vì nhu mô gan bình thường thì nó tưới máu chủ yếu là bởi 1/3 động mạch gan, 2/3 phần lớn và tĩnh mạch cửa, nhưng một cái tổn thương được gọi là deportalization, nghĩa là nó mất cái là tưới máu của cửa, và khi đó là nó chỉ còn cái đặc điểm duy nhất là ngậm máu, ngậm thuốc thì động mạch thôi, vì nó được cấp máu thì động mạch, còn thì mạch cửa thì nó không được nó không được tưới nữa, cho nên là nó sẽ sụt giảm tín hiệu, nó sẽ mất ráo so với nhu mô gan bình thường là được tưới bởi tĩnh mạch cửa. Est-ce que vous avez d'autres questions? Anh chị có câu hỏi nào nữa không? Pas d'autres questions?